Căng thẳng giữa Mỹ và Venezuela đã được đẩy lên một tầm cao mới. Và trong kịch bản xấu nhất, kịch bản ít người mong muốn nhất, nếu Mỹ tấn công Venezuela thì đất nước xứ Hoa hậu sẽ trụ vững được bao lâu trước siêu cường của thế giới. Để dễ hình dung như thế này, một bên là Mỹ, siêu cường cầm trong tay ngân sách quốc phòng khoảng 860 tỷ đô la Mỹ. Nước này lại sở hữu hạm đội tàu sân bay khổng lồ, bom hạt nhân chất thì đầy hầm, radar vệ tinh thì phủ kín bầu trời, rất là mạnh. Một bên là Venezuela, một quốc gia Nam Mỹ đang chật vật về khủng hoảng kinh tế. Quân đội thì vũ khí nhiều thứ từ thời ngày xưa, bảo dưỡng khó khăn. Dầu thì đầy nhưng mà xăng thì lại thiếu và máy bay nằm ở sân bay nhiều hơn là có khả năng vút lên bầu trời. Nếu Mỹ tấn công Venezuela, nước này trụ được bao lâu thì trước hết phải xem Mỹ mạnh gấp bao nhiêu lần Venezuela. Đầu tiên hãy nói về tiền, vì trong chiến tranh tiền là tất cả, tiền là xương, tiền là máu, tiền là xăng dầu cho cả bộ máy khổng lồ vận hành và tiền sẽ quyết định tất cả. Ngân sách quốc phòng ở đây sẽ là yếu tố chúng ta cần được nói đến. Năm 2025, ngân sách quốc phòng của Mỹ ngót nghét 860 tỷ đô la Mỹ. Con số này gần gấp đôi GDP của Việt Nam. Cả nước Việt Nam làm trong vòng 2 năm mới bằng quốc phòng của Mỹ chi tiêu trong vòng có mỗi 1 năm. Và con số này chiếm khoảng 37% tổng chi tiêu quân sự toàn thế giới. 10 nước sau nước Mỹ cộng lại cũng chưa được 860 tỷ đô la Mỹ. Để dễ hình dung, trên thế giới cứ 3 đồng được chi cho quân sự thì có 1 đồng là nước Mỹ chi. Venezuela hay bất kỳ một quốc gia nào khác nếu mà so về tiền với nước Mỹ cho quốc phòng thì đều hoàn toàn lép vế. Venezuela trái ngược hoàn toàn, cả nước Venezuela chỉ chi khoảng 1,5 cho đến 2 tỷ đô la Mỹ cho quốc phòng. Nghĩa là chưa bằng số tiền Mỹ chi ra để bảo trì một phần nhỏ của hạm đội tàu sân bay. Đó là về tiền, còn về quân số và lực lượng, ở đây đang tính lý thuyết là lực lượng ở trên giấy. Có nghĩa là lực lượng tổng một quốc gia có chứ không phải là điều toàn bộ lực lượng đó đi mà đánh nhau. Mỹ có khoảng 1,3 triệu quân chính quy, cộng thêm khoảng 800.000 vệ binh quốc gia và lực lượng dự bị. Tổng cộng là có khoảng hơn 2 triệu quân sẵn sàng được điều động. Ở đây là điều động toàn bộ. Còn Venezuela, quân số chính quy ước tính chỉ khoảng 123.000 lính. Nhưng chính quyền của ông Maduro nói rằng họ có thể huy động từ 3 cho đến 4 triệu dân quân Bolivar. Nghe thì hoành tráng nhưng thực tế thì lại khác xa. Dân quân Bolivar phần lớn là những người nông dân, những người công nhân, được phát súng trường cũ, được huấn luyện vài tuần. Tinh thần thì có, nhưng sức chiến đấu rõ ràng là không thể so với lính Mỹ, được huấn luyện hàng năm, hàng tháng trời và được trang bị đầy đủ. Ở trên bầu trời hãy cùng so sánh sức mạnh. Về không quân, Mỹ có khoảng 13.000 máy bay quân sự. Đây là con số nhiều hơn cả 10 quốc gia tiếp theo cộng lại. Trong đó có những máy bay như là F-22 Raptor, F-35 Lightning II. Đây là những tiêm kích hiện đại bậc nhất hành tinh vào lúc này. Ngoài ra còn có máy bay ném bom B-2 Spirit, B-52 thế hệ mới, có thể mang cả bom hạt nhân bay xa hàng chục ngàn km. Và nếu cần thì họ có cả máy bay tiếp dầu, các loại máy bay chỉ huy, máy bay vận tải hạng nặng. Venezuela thì số máy bay chưa tới 300 máy bay, chủ yếu là Su-30 Mk2 mua từ Nga, vài chục chiếc MiG-29 và một số trực thăng. Nhưng vấn đề của Venezuela đó là họ thiếu phụ tùng, nhiều chiếc nằm ở sân bay nhiều hơn là có khả năng bay trên bầu trời. Phi công của họ cũng ít được huấn luyện cường độ cao bởi vì thiếu kinh phí. Ở trên biển, hãy so sánh với hải quân. Mỹ có tổng cộng 11 tàu sân bay hạt nhân lớp Nimitz và lớp Ford. Mỗi chiếc là một căn cứ nổi, mang theo 70 cho đến 80 máy bay. Ngoài ra còn hơn 70 tàu ngầm, hàng trăm tàu khu trục và tuần dương hạm. Venezuela thì hải quân chỉ có vài khinh hạm nhỏ, vài tàu ngầm diesel cũ, chủ yếu để tuần tra ven biển mà thôi. Thế nên, nếu Mỹ triển khai chỉ một nhóm tác chiến tàu sân bay, tức là một tàu sân bay cộng 4 đến 5 tàu hộ tống và tàu ngầm, thì sức mạnh đó đã bằng toàn bộ hải quân Venezuela cộng lại và nhân lên khoảng chục lần. Về vũ khí tầm xa, Mỹ có hàng nghìn tên lửa hành trình Tomahawk có thể phóng từ tàu chiến và tàu ngầm. Mỗi quả bắn xa hơn 1.500 km, độ chính xác gần như là tuyệt đối. Venezuela có một số hệ thống phòng không S-300 do Nga cung cấp, nhưng số lượng thì ít và không đủ để ngăn cản mưa tên lửa nếu như điều đó xảy ra. Thế nên, Mỹ có thể ngồi cách bờ Venezuela hàng trăm hàng nghìn km, bấm nút cho vài trăm quả Tomahawk bay vào, phá hủy sân bay, phá hủy radar, phá hủy nhà máy điện mà chưa cần đưa lính vào đất liền. Tất nhiên, Venezuela không bất lợi hoàn toàn. Họ không hoàn toàn tay trắng trước Mỹ. Họ vẫn có một vài lợi thế. Ví dụ như là địa hình rừng rậm và núi non, rất khó để lính Mỹ tiến quân nhanh chóng. Bản thân Venezuela có thủ đô là thủ đô Caracas, thì thủ đô này lại nằm ở trong thung lũng.
Thung lũng như vậy thì dễ phòng thủ ở trong môi trường chiến tranh đô thị. Ngoài ra, về mặt quân số, dân quân Venezuela đông đảo, họ lại được chơi trên sân nhà nên họ có thể đánh du kích, gây khó khăn cho quân Mỹ giống như ở Iraq hay là Afghanistan. Nghĩa là Mỹ về lý thuyết có thể đánh nhanh, nhưng chuyện giữ chắc Venezuela lại là một bài toán đau đầu. Tất nhiên chúng ta đang nói ở đây chỉ là câu chuyện giả định chứ không phải là câu chuyện thực tế sẽ diễn ra như thế nào. Vậy trong trường hợp xấu nhất, một trường hợp giả định, nếu mà xứ Hoa hậu bị tấn công bởi anh siêu cường là nước Mỹ thì xứ Hoa hậu sẽ trụ được bao lâu? Ở đây thì chúng ta cần có một vài kịch bản cụ thể để xem Venezuela sẽ phòng thủ và trụ vững được bao lâu. Kịch bản đầu tiên, nếu Mỹ chỉ không kích và phong tỏa, đây là một trong những kịch bản dễ xảy ra nhất nếu như chiến tranh xuất hiện. Bởi vì đây chính là kịch bản khả thi và ít tốn kém nhất đối với Mỹ. Mỹ sẽ không cần đổ quân ào ạt lên đất liền mà dùng đúng đòn sở trường của mình, không kích chính xác và phong tỏa kinh tế. Trong 72 giờ đầu tiên, Mỹ có thể phóng từ 400 cho đến 500 quả Tomahawk từ tàu chiến và tàu ngầm. Mỗi quả có giá trị lên đến cả triệu đô, bay xa cả nghìn cây, rơi xuống với sai số chỉ là vài mét. Chỉ cần vài trăm quả, toàn bộ sân bay quân sự, kho nhiên liệu, trạm radar, nhà máy điện, cầu đường trọng yếu của Venezuela sẽ biến thành sắt vụn. Không quân Venezuela có Su-30, MiG-29 nhưng nhiều chiếc nằm sân vì thiếu phụ tùng. Và kể cả có bay lên thì radar bị phá, không trung gần như là mù mịt, khó mà chống lại hệ thống ở trên không của Mỹ. Song song với đó, Hải quân Mỹ có thể tuyên bố phong tỏa hàng hải. Venezuela vốn sống nhờ dầu, hơn 90% nguồn thu đến từ xuất khẩu dầu thô, nên các tàu dầu bị chặn ngoài khơi thì Caracas coi như sẽ ngạt thở. Kịch bản này khiến Venezuela chỉ có thể chịu đòn được trong vài tuần mà thôi. Người dân sẽ thiếu điện, xăng dầu thì khan hiếm, hàng hóa thì cạn kiệt. Một quốc gia vốn đã lạm phát rất khủng nay lại bị phong tỏa. Chỉ cần khoảng 2 đến 3 tuần là xã hội sẽ bắt đầu hỗn loạn, chợ đen bùng phát và có thể người dân sẽ tràn ra đường để biểu tình. Đấy là kịch bản đầu tiên, còn đây là kịch bản thứ hai. Nếu mà Mỹ quyết tâm đổ bộ và đánh chiếm Caracas, bây giờ không đánh từ xa nữa mà đánh lên đất liền luôn. Đây là kịch bản tốn kém hơn nhiều. Để mà chiếm thủ đô Caracas, một thành phố hơn 2 triệu dân, lại nằm trong vùng thung lũng dễ phòng thủ, thì Mỹ sẽ cần ít nhất là 100.000 quân, y như chiến dịch Iraq vào năm 2003. Với lực lượng trong những ngày mà bao vây Venezuela với khoảng 2.000 lính thủy đánh bộ, thì chiếm trong vòng 3 ngày chỉ là một lời đe dọa. Nhưng nếu Mỹ gom đủ quân, chuyện chiếm được là khả thi. Caracas có thể thất thủ trong khoảng 2 đến 3 tuần, khi đó thì Mỹ sẽ tiến hành những chiến dịch ở trên đường phố. Nhưng câu hỏi lớn là sau khi chiếm thì sao? Venezuela có thể tung ra hàng triệu dân quân Bolivar, dù họ không thể chiến đấu trực diện với lính Mỹ, nhưng họ có thể đánh du kích đô thị, bắn tỉa từ các khu dân cư, gài mìn ở ven đường, tấn công bất ngờ rồi rút vào trong rừng. Đây là cơn ác mộng Iraq sẽ được tái hiện ở Nam Mỹ. Mỹ có thể thắng trận trong vài tuần, nhưng Venezuela có thể kéo Mỹ vào cuộc chiến tiêu hao nhiều năm trời và khiến Mỹ bị sa lầy. Và cuối cùng là kịch bản lý tưởng nhất nhưng cũng khó xảy ra nhất. Đây là kịch bản nhanh nhất của nước Mỹ, kịch bản mà có binh biến hoặc là đảo chính từ bên trong. Lịch sử từng chứng minh nhiều chính quyền ở Nam Mỹ sụp đổ không phải bị ngoại bang đánh thẳng mà vì chính quân đội và giới tinh hoa quay lưng. Nếu những tướng lĩnh cao cấp Venezuela vốn đã chán cảnh lạm phát khủng hoảng, quyết định bắt tay với Mỹ chẳng hạn, hoặc là họ chấp nhận ngồi im không làm gì, thì chế độ có thể sụp đổ trong vòng vài ngày. Khi đó Mỹ chỉ việc đưa vài trăm lính thủy đánh bộ vào hỗ trợ an ninh, giống như sự kiện ở Panama năm 1989 khi mà Noriega bị lật đổ. Đây là tình huống khiến Venezuela không kịp trụ vì sự sụp đổ đến từ bên trong, chứ không phải do sức mạnh quân sự từ bên ngoài. Nói cách khác, chúng ta thấy rằng một vài kịch bản được tổng kết lại như sau. Nếu chỉ bị không kích và hỏa lực thì Venezuela có thể trụ được trong vòng vài tuần, nhưng kinh tế, xã hội sẽ vỡ vụn. Nếu Mỹ thực sự đem quân đổ bộ thì Caracas có thể thất thủ cũng chỉ sau khoảng 2 đến 3 tuần, nhưng Mỹ sẽ gặp kháng chiến kéo dài nhiều năm. Và nếu có binh biến thì Venezuela có thể sụp đổ chính quyền trong vòng vài ngày, gần như không kịp phản ứng. Tóm gọn lại, Venezuela có thể đứng vững trong một thời gian ngắn, nhưng về lâu về dài, trước một siêu cường như Mỹ, cơ hội gần như bằng không nếu như nước Mỹ quyết tâm tấn công. Song nước Mỹ cũng nhìn vào những bài học trong quá khứ, đó là bài học từ Panama, từ Iraq, từ Afghanistan. Panama cũng là một quốc gia ở khu vực Mỹ Latin. Vào năm 1989 thì Mỹ chỉ cần một số lượng quân nhỏ, trong vòng vài ngày đã lật đổ chính quyền Panama. Tại Iraq vào năm 2003, Mỹ đã dùng gần 200.000 quân, trong 3 tuần thì chiếm được Baghdad. Tại Afghanistan thì Mỹ đánh Taliban rất nhanh nhưng sa lầy suốt 2 thập kỷ không thoát ra được. Bài học ở đây là gì? Mỹ đánh nhanh thì làm được, nhưng giữ ổn định thì Mỹ đã từng thất bại thảm hại.
Venezuela có thể không thoát được đòn phủ đầu, nhưng họ có thể kéo Mỹ vào một cuộc sa lầy mới. Theo các bạn thì kịch bản nào sẽ xảy ra? Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.